biết tại sao lá cây lại màu xanh. Em có biết tại sao gió đến rồi lại bay nhanh. Tại sao tuyết cứ chan ngàn mà nắng cứ ươm vàng. Tôi kể đi, anh yêu em. Điều anh quan tâm bây giờ đây chỉ là em. Điều anh quan tâm phải làm sao để được bên em. Mây với gió cũng thành cặp, tất cũng có đôi. Chẳng nghe người để anh nói thế thôi. Và điều anh muốn biết từ lâu, ý em sao? Người muốn có một chiếc hôn sâu. Em thành kiến lắm khi số tính đừng lo vì đó là lý do. Anh xuất hiện.